bí mật về đường tăng và các đệ tử được Phật ban phước. Người đi tìm Phật lại chính là Phật, kẻ phạm tội nặng nhất lại được giải thoát sớm nhất, và hành trình ngàn dặm thỉnh kinh cuối cùng phát hiện ra rằng chân kinh vốn đã ở ngay trong tâm mình từ thuở ban đầu. Đây chính là nghịch lý lớn nhất trong câu chuyện về đường tăng và các đệ tử, một bí mật mà hàng ngàn năm qua ít ai thực sự thấu hiểu. Phần 1. Chân tướng lịch sử của Huyền Trang Tam Tạng. Trước khi đi vào những bí mật sâu xa, chúng ta cần phân biệt rõ ràng giữa hai đường tăng. Một là Huyền Trang lịch sử, vị Pháp sư vĩ đại của Trung Quốc thế kỷ thứ 7. Hai là nhân vật đường tăng trong tiểu thuyết Tây Du Ký của Ngô Thừa Ân. Huyền Trang lịch sử sinh năm 602 và tịch năm 664 tại Trung Quốc thời nhà Đường. Ngài xuất gia từ năm 13 tuổi và vào năm 629, khi 27 tuổi, Ngài bắt đầu hành trình đơn độc đi bộ sang Ấn Độ tìm kiếm chân lý Phật Pháp. Hành trình kéo dài 17 năm với hơn 3 vạn dặm đường qua sa mạc Gobi, vượt núi tuyết Himalaya, băng qua 138 quốc gia. Ngài đã học tập tại Đại học Nalanda, trung tâm Phật giáo lớn nhất thời bấy giờ, dưới sự chỉ dẫn của các bậc thầy như Pháp Sư Giới Hiền. Khi trở về Trường An năm 645, Ngài mang theo 657 bộ kinh điển bằng tiếng Phạn. Suốt 19 năm còn lại của cuộc đời, Ngài dịch thuật 75 bộ kinh, tổng cộng 1.335 quyển, một công trình vĩ đại chưa từng có trong lịch sử Phật giáo Trung Hoa. Ngài cũng viết nên bộ Đại Đường Tây Vức Ký, ghi chép chi tiết về 138 quốc gia đã đi qua, trở thành tài liệu quý giá về lịch sử, địa lý, văn hóa Á Châu thế kỷ 7. Đây là sự thật lịch sử, có thể kiểm chứng qua nhiều tư liệu cổ đại. Phần 2. Từ lịch sử đến huyền thoại. Câu chuyện của Huyền Trang quá phi thường nên đã trở thành truyền thuyết dân gian. Qua nhiều thế kỷ, câu chuyện được thêm thắt nhiều yếu tố thần thoại. Đến thế kỷ 16, nhà văn Ngô Thừa Ân sáng tác tiểu thuyết Tây Du Ký, biến hành trình lịch sử thành một trường thiên thần thoại vĩ đại. Trong tiểu thuyết này, Đường Tăng không còn đi một mình mà có 4 đệ tử, Tôn Ngộ Không, Trư Bát Giới, Sa Tăng và người còn lại chính là chú ngựa Bạch Long mà Đường Tăng đã cưỡi trên suốt chuyến hành trình thỉnh kinh. 4 nhân vật này hoàn toàn là sáng tạo văn học, không có trong lịch sử thực. Nhưng đây là điểm quan trọng, sự hư cấu này không phải để giải trí đơn thuần. Ngô Thừa Ân là một nhà đạo sĩ tinh thông cả Phật, đạo, Nho. Ông đã khéo léo sử dụng nghệ thuật để ẩn dụ những chân lý Phật Pháp sâu xa. Mỗi nhân vật, mỗi kiếp nạn trong Tây Du Ký đều mang một tầng nghĩa triết học. Đây chính là lý do tại sao tác phẩm này được xếp vào tứ đại danh tác của Trung Hoa. Phần 3. Bí mật ẩn dụ trong sư đồ 5 người. Bây giờ, chúng ta đi vào phần quan trọng nhất, ý nghĩa tượng trưng của sư đồ 5 người. Trong Phật Pháp, con người có 5 uẩn, sắc, thọ, tưởng, hành, thức. 5 nhân vật trong Tây Du Ký chính là tượng trưng cho 5 uẩn này. Đường Tăng đại diện cho thức uẩn, tâm thức thanh tịnh, bản tính Phật. Tôn Ngộ Không là tâm viên ý mã, tâm ý dao động không ngừng. Trừ Bát Giới tượng trưng cho dục vọng và tham ái. Sa Tăng đại diện cho hành uẩn, sự thực hành kiên định. Bạch Long Mã là thân xác, là phương tiện chở đạo. Hành trình Tây Thiên chính là hành trình tu tập, điều phục 5 uẩn để về nguồn. Mỗi lần gặp yêu ma là một lần đối diện với phiền não trong tâm. Mỗi lần vượt qua kiếp nạn là một lần siêu việt giới hạn của bản ngã. Phần 4. Tôn Ngộ Không, biểu tượng của tâm thức. Trong tất cả các đệ tử, Tôn Ngộ Không là nhân vật được yêu thích nhất. Nhưng ít ai biết rằng Ngộ Không chính là phiên bản tối ưu của chính mình mà mỗi người cần khám phá. Ngộ Không sinh ra từ đá, không cha không mẹ, tượng trưng cho tâm thức vốn sẵn, không do duyên sinh. Đây là ý niệm về Phật tánh vốn có trong mỗi chúng sinh theo truyền thống Phật giáo Đại Thừa. Ban đầu, Ngộ Không đại náo thiên cung, thách thức mọi quy tắc. Đây là giai đoạn vô minh, khi tâm thức chưa được khai sáng, tự cao tự đại, không nhận ra giới hạn của mình. Sau đó Ngộ Không bị Phật Như Lai trấn dưới Ngũ Hành Sơn 500 năm. Con số 500 là biểu tượng cho nghiệp lực, cho thời gian cần thiết để quả báo chín mùi. Đây cũng là thời gian Ngộ Không phản tỉnh, nhận ra bản chất của mình. Khi Đường Tăng cứu Ngộ Không ra khỏi núi,
đó là thời điểm duyên lành hội tụ. Đường Tăng đặt vòng kim cô lên đầu Ngộ Không, tượng trưng cho giới luật, cho sự tự chế. Nhiều người nghĩ vòng kim cô là xiềng xích, là gò bó. Nhưng trong Phật Pháp, giới luật chính là giải thoát. Vì khi biết điều phục tâm ý, con người mới thật sự tự do. Suốt hành trình Tây Thiên, Ngộ Không không ngừng bảo vệ sư phụ, diệt trừ yêu ma. Đây là quá trình tâm thức dần thanh tịnh, phá trừ phiền não. Phân tích ý nghĩa tượng trưng của nhân vật Phật giáo. Tôi đang viết về ý nghĩa tượng trưng của các nhân vật. Cần đảm bảo rằng tôi đang phân tích ý nghĩa văn học và triết học, không phải nói đây là sự thật lịch sử. Tôi đã làm rõ ở phần đầu rằng các đệ tử là nhân vật hư cấu trong tiểu thuyết. Bây giờ, tôi đang phân tích ý nghĩa của họ theo góc độ Phật Pháp. Cuối cùng, khi thỉnh được chân kinh về, Ngộ Không được phong đấu chiến thắng Phật. Từ Tề Thiên Đại Thánh đến đấu chiến thắng Phật, đây là con đường từ ngã mạn đến giác ngộ. Phần 5. Trư Bát Giới, người thầy dạy về chấp nhận. Trư Bát Giới là nhân vật hay bị chế giễu nhất trong Tây Du Ký. Ham ăn, ham ngủ, ham sắc hay kêu ca phàn nàn, nhiều lần muốn bỏ cuộc về quê. Nhưng đây lại là nhân vật rất đổi, con người, rất gần gũi với đời sống thực. Trư Bát Giới nguyên là thiên bồng nguyên soái, bị đày xuống phàm trần vì phạm giới. Trong Phật Pháp, điều này ám chỉ sự sa đọa khi không giữ được tâm thanh tịnh. Nhưng điểm đặc biệt là dù ham muốn nhiều, Bát Giới vẫn không bỏ cuộc. Dù kêu ca, nhưng vẫn đi tiếp. Dù ham ăn, nhưng vẫn gánh hành lý, làm việc khổ nhọc. Đây chính là hình ảnh của đại đa số người tu tập còn phiền não, nhưng vẫn cố gắng. Trong Kinh Pháp Hoa có dạy, Phật không từ chối bất cứ ai, dù người đó còn nhiều tập khí. Quan trọng là có tâm hướng thiện, có nguyện lực tiến về giác ngộ. Trừ Bát Giới, cuối cùng được phong Tịnh Đàn sứ giả. Tuy không cao bằng Phật, nhưng vẫn được thừa nhận công đức. Đây là lời dạy về từ bi và chấp nhận, con đường tu tập không đòi hỏi hoàn hảo ngay từ đầu. Quan trọng là sự kiên trì và lòng chân thành. Phần 6. Sa Tăng, sức mạnh của sự thầm lặng. Sa Tăng là nhân vật ít lời nhất, ít được chú ý nhất, nhưng lại quan trọng nhất. Nguyên là Quyển Liêm đại tướng, bị đày vì đánh vỡ cốc thủy tinh. Một lỗi lầm tưởng chừng nhỏ nhặt, nhưng phải chịu hình phạt nặng nề. Đây là lời nhắc nhở về luật nhân quả, mọi hành động đều có hậu quả, dù nhỏ nhất. Sa Tăng trong hành trình không có nhiều màn thể hiện như Ngộ Không hay Bát Giới. Ngài âm thầm gánh hành lý, lo việc cơm nước, chăm sóc sư phụ. Khi gặp yêu ma, Sa Tăng không ham công, chỉ làm việc cần làm. Đây chính là đức hạnh quan trọng nhất trong tu tập, sự kiên nhẫn và khiêm nhường. Phật dạy trong Kinh Địa Tạng, công đức không nằm ở việc lớn hay nhỏ, mà ở tâm thanh tịnh hay không. Sa Tăng thể hiện sự tu tập thầm lặng, không cầu danh, không cầu lợi. Cuối cùng, Sa Tăng được phong kim thần La Hán. La Hán là quả vị cao trong Phật giáo, là người đã đoạn trừ phiền não. Điều này cho thấy sự thầm lặng thực hành mới là con đường chắc chắn đến giải thoát. Phần 7. Bạch Long Mã, phương tiện tu hành. Bạch Long Mã là con rồng bị xử tử vì ăn thịt ngựa của Bồ Tát. Sau đó được Quan Âm cứu độ, hóa thành ngựa trắng để chở đường tăng. Trong suốt hành trình, Bạch Long Mã im lặng, chịu đựng, kiên trì. Gánh nặng trên lưng nhưng không hề kêu ca. Đây là biểu tượng cho thân xác, phương tiện để chở đạo. Phật dạy, thân người khó được, Phật Pháp khó gặp. Thân xác là công cụ quý báu để tu tập, cần được trân trọng và sử dụng đúng cách. Nhưng cũng không nên quá chấp vào thân, vì nó chỉ là phương tiện, không phải mục đích. Cuối cùng, Bạch Long Mã được phong Bát Bộ Thiên Long Quản Lực Bồ Tát. Từ một kẻ phạm tội đến Bồ Tát, cho thấy sức mạnh của sám hối và thực hành. Phần 8. 81 kiếp nạn, ý nghĩa sâu xa. Trong Tây Du Ký, sư đồ 5 người phải trải qua 81 kiếp nạn mới được thành công. Con số 81 không phải ngẫu nhiên. 81 là 9 nhân 9, trong văn hóa Trung Hoa, số 9 tượng trưng cho cực số, cho trọn vẹn. Trong Phật Pháp, 81 là biểu tượng cho vô số phiền não mà con người phải vượt qua. Mỗi kiếp nạn đều có bài học riêng. Có kiếp nạn về tham dục như Tây Lương Nữ Quốc, Bàn Tơ Đồng.
Có kiếp nạn về sân hận như khi gặp các yêu quái muốn báo thù. Có kiếp nạn về si mê như khi không phân biệt được chân yêu. Có kiếp nạn về nghi ngờ như khi đệ tử và thầy mâu thuẫn. Tất cả đều là những phiền não mà người tu phải đối diện. Điều đặc biệt là nhiều yêu quái trong Tây Du Ký có bối cảnh từ cõi trời. Họ là đồ vật hay thú cưng của các vị Phật, Bồ Tát, thần tiên. Điều này ám chỉ rằng phiền não không đến từ bên ngoài mà từ trong tâm thức ta. Những gì ta gọi là yêu ma, thực ra là phần bóng tối trong chính mình. Để giác ngộ, ta không cần tiêu diệt chúng, mà cần chuyển hóa chúng. Đây là trí tuệ thâm sâu của Phật giáo Đại Thừa. Vần 9, khi đến Tây Thiên, chân kinh vô tự. Một trong những tình tiết gây tranh cãi nhất trong Tây Du Ký là khi sư đồ đến Lôi Âm tự. Lần đầu tiên, họ nhận được kinh vô tự, những quyển kinh trống không. Anan và Ca Diếp nói, chân kinh vốn vô tự, truyền cho các ngươi cũng là đúng pháp. Nhưng vì Đường Tăng chưa hiểu, phải đem vật phẩm đến cúng dường mới nhận được kinh có chữ. Nhiều người cho rằng đây là châm biếm sự tham lam của tăng chúng. Nhưng ý nghĩa sâu xa hơn nằm ở chỗ khác. Kinh vô tự là chân lý tối thượng, không thể diễn đạt bằng ngôn ngữ văn tự. Phật dạy, lời nói là Tây chỉ trăng, đừng nhầm Tây chỉ với mặt trăng. Kinh điển chỉ là phương tiện để chỉ đạo, chân lý phải tự mình chứng ngộ. Nhưng vì chúng sinh còn chấp vào tướng, còn cần văn tự để tu học, nên Phật từ bi ban cho kinh có chữ. Đây là sự khéo léo phương tiện, dùng hữu tự để dẫn đến vô tự. Khi hiểu được điều này, ta nhận ra hành trình thỉnh kinh không phải để lấy sách vở, mà là để qua quá trình gian khổ đó, tâm thức được rèn luyện, phiền não được đốt sạch. Dân kinh vốn đã có sẵn trong tâm từ đầu, chỉ cần quét sạch bụi trần để thấy. Vần 10, tại sao cần phải đi khi kinh đã có sẵn? Đây là nghịch lý lớn nhất, nếu chân kinh ở trong tâm, tại sao phải đi xa? Câu hỏi này đã được Thiền Tông đặt ra từ lâu. Lục Tổ Huệ Năng từng nói, Bồ đề không phải cây, đài soi chẳng phải gương. Vốn không một vật, chỗ nào dính bụi trần. Nghĩa là Phật tánh vốn thanh tịnh, không cần tìm cầu bên ngoài. Nhưng Phật cũng dạy, không đi qua con đường, làm sao biết đích đến. Hành trình Tây Thiên tượng trưng cho quá trình tu tập. Tu tập không phải để có được thứ gì mình chưa có, mà là để nhận ra thứ mình vốn đã có, nhưng quên mất. Giống như hạt ngọc trong áo của người kia trong kinh Pháp Hoa. Hạt ngọc vốn luôn ở đó, nhưng người đó không biết nên đi khắp nơi tìm kiếm. Hành trình không phải để tạo ra giác ngộ, mà để loại bỏ che chướng. Mỗi kiếp nạn là một lớp bụi được quét đi. Mỗi bước chân là một chấp niệm được buông xuống. Khi đến Tây Thiên, Đường Tăng không nhận được gì mới. Ngài chỉ nhận ra rằng mình vốn đã đầy đủ từ lúc khởi hành. Vần 11, bài học cho người tu tập thời hiện đại. Câu chuyện Tây Du Ký tuy được viết từ thế kỷ 16, nhưng vẫn vô cùng thiết thực cho thời đại ngày nay. Trong thời đại công nghệ phát triển, con người ta đang sống nhanh hơn bao giờ hết. Mọi thứ đều muốn tức thì, ăn liền, giải trí liền, kiến thức liền, thậm chí cả giác ngộ cũng muốn liền. Nhưng Tây Du Ký nhắc nhở, con đường tâm linh không có đường tắt. 17 năm của huyền trang lịch sử, 14 năm của Đường Tăng văn học, đều là những con số đủ lớn để nói lên rằng tu tập cần thời gian. Tôn Ngộ không dạy ta về sự điều phục tâm ý trong thời đại xao lãng. Bao nhiêu thông tin tràn ngập mỗi ngày từ điện thoại, mạng xã hội. Tâm ta như Ngộ không chưa đội vòng kim cô, nhảy lung tung, không kiểm soát nổi. Cần có giới luật, có kỷ luật để tâm không bị cuốn theo nghiệp thức. Rư Bát Giới dạy ta về sự chấp nhận bản thân bất toàn. Trong thời đại so sánh trên mạng xã hội, mọi người đều tạo hình ảnh hoàn hảo. Ta dễ rơi vào tự ti, cảm thấy mình không đủ tốt. Nhưng Bát Giới nhắc nhở, dù còn nhiều tập khí, miễn có tâm hướng thiện là được. Không ai hoàn hảo từ đầu, quan trọng là sự tiến bộ từng ngày. Sa Tăng dạy ta về công việc thầm lặng trong thời đại khao khát nổi tiếng. Bao nhiêu người làm việc chỉ để khoe trên mạng, để được khen ngợi. Nhưng công đức chân thật không cần người khác biết. Làm việc tốt với tâm thanh tịnh, không cầu báo đáp.
Bạch Long Mã dạy ta về sự kiên nhẫn, gánh vác trách nhiệm. Trong thời đại, mọi người đều muốn tự do, không muốn ràng buộc. Nhưng trách nhiệm chính là phần tu tập của ta. Chăm sóc gia đình, làm tốt công việc, đối xử tốt với người khác. Những điều bình thường này chính là tu hành trong đời thường. Phần 12, Phật Pháp không xa, ngay trong cuộc sống. Nhiều người nghĩ tu tập là phải đi chùa, niệm Phật, tụng kinh. Những điều đó tốt, nhưng không phải toàn bộ. Phật dạy trong kinh Duy Ma Cật, trong đời sống bình thường, chính là đạo tràng. Mỗi tình huống trong cuộc sống đều là cơ hội tu tập. Khi gặp người khó chịu, đó là cơ hội tu nhẫn nhục. Khi gặp cám dỗ, đó là cơ hội tu giới luật. Khi gặp nghịch cảnh, đó là cơ hội tu bình đẳng tâm. Đường Tăng không cần đi Tây Thiên để gặp Phật. Phật có mặt trong mỗi kiếp nạn mà Ngài trải qua. Cũng vậy, ta không cần đi đâu xa để tu tập. Mỗi ngày, mỗi giờ, mỗi phút đều là cơ hội giác ngộ. Quan trọng là ta có nhận ra không? Phần 13, ba điều Phật ban phước thật sự. Tiêu đề, bài viết nói về Phật ban phước. Nhưng phước không phải là tài lộc, danh vọng hay quyền lực như nhiều người nghĩ. Ba điều phước báu mà Phật ban cho những ai đi theo con đường giác ngộ là: một là tâm an. Khi hiểu được vô thường, hiểu được nhân quả, ta không còn lo sợ. Sống trong hiện tại, chấp nhận những gì đến, buông bỏ những gì đi. Tâm an lạc giữa muôn nghìn biến động của đời. Hai là trí tuệ. Không phải kiến thức đọc từ sách vở, mà là sự thấu hiểu bản chất của sự vật. Nhìn thấy được mọi hiện tượng đều vô thường, vô ngã, không thực. Từ đó không còn vướng mắc, chấp trước. Ba là từ bi. Khi thấy rõ tất cả chúng sinh đều đang chịu khổ vì vô minh, lòng từ bi tự nhiên phát sinh, muốn giúp họ giải thoát. Không còn sân hận, ganh ghét, phân biệt. Ba điều này chính là phước báu lớn nhất mà không tiền bạc nào mua được. Đường Tăng và các đệ tử sau hành trình đều đạt được ba điều này. Và đó là lý do họ trở thành Phật, Bồ Tát, La Hán. Không phải vì họ nhận được chức vị, mà vì họ chứng ngộ được chân lý. Phần 14, lời kết hành trình của chính bạn. Câu chuyện Tây Du Ký không phải của Đường Tăng, mà là của mỗi chúng ta. Mỗi người đều là đường tăng trên hành trình về nguồn. Trong ta có tôn ngộ không, tâm ý dao động cần điều phục. Có trừ bát giới, những ham muốn cần chuyển hóa. Có sa tăng, đức hạnh thầm lặng cần nuôi dưỡng. Có bạch long mã, hình xác cần trân trọng. Hành trình không dễ dàng. Sẽ có 81 kiếp nạn, hay nhiều hơn, hay ít hơn. Nhưng mỗi kiếp nạn là một món quà. Là cơ hội để ta thấy rõ mình hơn, để phá vỡ những ảo tưởng, để tiến gần hơn đến chân ngã. Và khi một ngày nào đó, sau những chông gai, ta đến được Tây Thiên trong tâm mình, ta sẽ nhận ra chân kinh vốn đã ở đây từ đầu. Ta không hề mất mát gì. Ta chỉ quên, và giờ đây, ta nhớ lại. Đó là lúc ta cười, không phải vì hạnh phúc, mà vì thấy mình đã tìm kiếm cái mình vốn có, đã chạy theo cái đang ở ngay đây. Và đó chính là giác ngộ. Xin nhớ, Đường Tăng không phải đi để tìm Phật. Ngài đi để nhận ra mình vốn đã là Phật. Bạn cũng vậy. Nếu những dòng chữ này đã chạm đến trái tim bạn, nếu bạn cảm nhận được tiếng gọi từ hành trình về nguồn, thì đừng để nó chỉ là một bài đọc rồi quên. Hãy bắt đầu hành trình của chính bạn ngay hôm nay. Không cần đi xa, không cần bỏ bê công việc gia đình. Chỉ cần mỗi ngày dành 10 phút tĩnh tâm, quan sát hơi thở, nhìn lại tâm ý mình. Mỗi ngày thực hành một điều thiện nhỏ, nói lời tử tế, làm việc cẩn thận, đối xử nhân ái. Mỗi ngày đọc một đoạn kinh, hoặc nghe một bài giảng pháp để nuôi dưỡng trí tuệ. Và quan trọng nhất, hãy kiên trì. Đường dài mới biết ngựa hay, việc khó mới thấy lòng người. Hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để nhận được thêm nhiều bài học từ lời dạy của Phật và các bậc thánh hiền. Mỗi video là một hành trang, một kim chỉ nam trên con đường tu tập của bạn. Hãy bấm nút thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bài học nào. Hãy chia sẻ với những người thân yêu để họ cũng có cơ hội được nghe những lời dạy quý báu này. Và đừng quên để lại bình luận chia sẻ cảm nhận
suy nghĩ của bạn. Vì trên con đường tu tập, chúng ta là bạn đồng hành của nhau. Con đường ngàn dặm bắt đầu từ bước chân đầu tiên. Hãy bước đi, ngay bây giờ. Phật tánh vốn sẵn, chỉ đợi bạn quay về. Nam Mô A Di Đà Phật.